sẽ cho gã gời nè cô ba có thương thì cô cứ nói ra để tôi biết mà còn chuẩn bị cao trầu mâm quả để mà mang qua. Nếu mà cô ưng thì mình tiến tới sang năm tôi rước cô về làm hôn thê cày cuốc làm ăn bấy lâu nay chỉ một mình thấy tụi nhỏ nó cưới hỏi lên tôi cũng cảm thấy nôn ghê. Gác lại một bên là tôi cùng nâng chén chúc đôi vợ chồng số một đời vàng son hạnh phúc trên đời hỏi mai ai mà có được chỉ muốn sẽ cho tụi nó quy hoàng cũng đang có. Cô dâu xinh xinh ai cũng khen tinh mắt ngoan hiền khi yêu anh hứa sang năm sẽ má xin ba la rước em liền. Chờ lâu thì đâu có hay, chờ lâu thì sẽ mất ngay. Cho nên ăn tính là ngỏ ý hai nhà kết tình thông gia. Hôm nay ngày vui phố gian gần xa xa, ta kết duyên vào trong. Họ hàng và cười nôm na với lâu mà anh ngóng trông. Xây đắp ân tình mặn nồng, ba má hai bên cũng bằng lòng. Anh rước em về làm dâu, sang năm nhà ta có cháu. Hai ba mình vô cái trăm phần trăm luôn, không xây đừng đòi về. Cho đôi vợ chồng son có thêm bảy con đẹp ý thề. Nâng chén ta mời rượu mừng, hai cháu tăng lang chứ ngập ngừng. Nhớ lấy câu thề thương nhau đến khi bạc hai mái đầu. Cô ba thương là thương là thương tới luôn người ơi. Chứ cái gì sống mấy năm cuộc chơi ước chi thành thôi cuộc đời ta đâu được mấy khi. Vui lên em chờ ngày ba má tới mừng xui. Kiều hồng anh qua đúng ngày mùng ba năm sau làng mình thêm vui. Từng ngày đời chờ hai đứa bên nhau bấy lâu. Chỉ mong đôi mình mai sau sống trong sang giàu. Nhà lầu năm tới ga ghiêng thì anh sẽ mua thêm vàng siêu xe để tặng thằng cô dâu nàng công chúa. Hôm nay ngày vui phố gian gần xa xa, ta kết duyên vợ chồng. Họ hàng và cười nôm na bấy lâu mà anh ngóng trông. Xây đắp ân tình mặn nồng, ba má hai bên cũng bằng lòng. Anh rước em về làm dâu, sang năm nhà ta có cháu. Hai ba mình vô cái trong cùng trong luôn, không xây đừng đòi về. Chúc cho đôi vợ chồng son có thêm bảy con đẹp ý thề. Nâng chén ta mời rượu mừng, hai cháu tăng lang chứ ngập ngừng. Nhớ lấy câu thề thương nhau đến khi bạc hai mái đầu. Son môi em đánh mỗi order bên Tây. Bao anh yêu đứng lúc em tạnh lên phây. Áo quần thuê thiết kế riêng, em ngồi siêu xe rất xuyên. Ba em bác sĩ mà em làm chủ công ty.
không nghĩ gì. Vậy mà chẳng thể hiểu kiểu gì em không thính anh. Một người vừa hiền lành học giỏi lại tính toán nhanh. 4 chia 3 bằng 2, yêu anh không thể sai. Bao chàng trai người kia làm sao sánh với anh được. Nhà giàu lại còn xinh, em là cô gái vàng. Mọi người gặp đều khen anh đẹp trai ngân làng. Mình vừa một đôi như dành cho nhau ấy. Chẳng hiểu kiểu gì luôn sao giống như phim vậy. Thường anh kể về em, ba mẹ anh hết lời. Giờ mà về làm dâu chẳng là thương suốt đời. Vì nụ cười của em anh mộng mơ sớm tối. Vừa gặp lần đầu tiên anh đã say mê rồi. Bây giờ anh muốn được úp vào em. Mà nếu em thấy cuộc đời còn nhạt, để anh dùng nhạc cùng muối xào lên. Anh biết em khổ từ nhỏ, ngày nào cũng phải nghĩ cách tiêu tiền. Khi em phải sống trong một gia đình có một năng lực tài chính siêu nhiên. Nghe thoảng thoảng ba em chủ tịch, họp cả tháng vẫn không đủ lịch. Mẹ làm chủ một chuỗi nhà hàng, 10 chục chi nhánh ở tận bên Sinh. Thời gian bên em thì ít, vì có những hôm phải bận quên mình. Em đi siêu xe, em ở biệt thự, cứ sao em vẫn lận đận duyên tình. Vì bạn anh thì on David, anh nhìn em thì yêu ra phết. Ba mẹ anh thì lo ra Tết, sợi dây tơ hồng của đôi ta kết. Còn phải một mình mỗi ngày 20,500. Hai mình ăn mệt bún đậu ngập mặt luôn, để cuộc tình mình sẽ trăm năm. Nhà giàu lại còn xinh, em là cô gái vàng. Mọi người gặp đều khen anh đẹp trai nhân làng. Mình vừa hợp một đôi như dành cho nhau ấy. Chẳng hiểu kiểu gì luôn sao giống như phim vậy. Thường ngày kể về em, ba mẹ anh hết lời. Giờ mà về làm dâu chắc là thương suốt đời. Vì nụ cười của em anh mộng mơ. Chàng trai em từng thấy bấy lâu, bé đến lớn bây giờ anh chỉ yêu một người. Mọi người ở xung quanh chứng kiến giúp anh, chỉ có mỗi em là anh từng nhớ thôi mà. Nắng dâm đến trăng tà, ai ya ai ya. Chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng, cất thông
năm cưới linh đình, ban nhạc sập sình, hai bên gia đình chúc mừng đôi ta. Thank you.
thương anh gần chết giả nò làm ngơ. Mặt thương anh câu hát giọng họ thương anh ngày nhớ đêm về nằm mơ. Em thương anh làn da rám nắng thương nét phong trần một bạc thôn quê. Thì chỉ cần em gật đầu đồng ý là anh cưới em về làm vị hôn thê. Là mẹ anh đợi là má anh trông có thêm thằng cháu để ảnh để bồng. Còn bác anh cho hai viên ngọc quý mấy chục năm trời để chống để không. Không phải anh ế mà tại anh chê chú bác cô gì làm mai dắt mối. Chắc do ông trời thiên duyên tiền định kiếp này anh thuộc về em mất đôi. Anh có đồng lúa anh có vườn cầu có thêm bao sâu để em nuôi thêm cá nè. Có cái vườn hoa ở cả vườn à cho em về trồng thêm rau thêm giá. Chiều chiều mình ngồi nhìn dòng sông nước chảy nhâm nhi tổ yến nghe nhạc đen vô trần trời gì nhiều yêu anh là hết sảy em ơi. Hoa hậu cũng không bằng em đâu.
sang em. Thank you.
nổi. 500 mâm bàn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bóng kiên vang vạt, nạn cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì khổ, nhà là phải có rung. You.
Chân chất, gần nhà anh cứ đi bộ
phần trăng đất. Không sao, trưởng là anh thần nhất, lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như không phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm, hồi bao em tai ghế một đời yên mắng. Thì có ngoài xa đó, ngoài hồ cá bên cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sao đây? Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường. Phù thề giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Qua ngàn vạn anh giờ đây. Đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian.
mình cái này hay quá. Để cho cô dâu mời con. Rồi vào thẳng đi chung anh nè. Dạ rồi cho cô dâu dân đi rượu rồi cái nè. Hay quá. Được. Cậu ơi cậu. Rồi nhìn vô ly rượu ngon chú ơi. Dâu. Rồi uống đi chú. Rồi cô gửi cái ly lại cho cô dâu đi con. Chú ơi nhận lại rượu nè, rồi dòm đây giùm con. Rồi dòm đây giùm con luôn hả? Con mua hai con mua
Cô dâu đẹp nhất, tương lai từ nay